lại với đại gia đình Bibimbap Kids cùng với những bé bắp thân yêu. Hôm nay các bạn hãy cùng với bắp làm một cái loại slime từ một bạn ở trong đại gia đình của chúng ta đã yêu cầu bắp làm nha. Đó là bạn Thùy Dương Phạm. Và comment của bạn đó như sau: chị bắp làm slime trà sữa đi à. Chị chuẩn bị một cái ly nhựa và lớp ở đấy là đất sét nhật Daiso nặng thành những cục trân châu. Tiếp theo là lớp slime màu trắng và cuối cùng là những cục mousse jelly kip tượng trưng cho đá. Chị có thể trộn lên hoặc không. Mong chị Bóc đồng ý và làm vào video tiếp theo. Đầu tiên là Bóc cảm ơn bạn Thùy Dương Phạm rất là nhiều nha. Tên rất là dễ thương, rất là hay. Và hôm nay thì Bóc sẽ thực hiện cái yêu cầu đó của bạn. Bởi vì Bóc cảm thấy yêu cầu này rất là hay, rất là thú vị và Bóc cũng rất là thích nữa. Nhưng mà có điều á là hôm bữa Bóc có một cục đất sét màu đen nhưng mà xài mất tiêu rồi. Hết đất sét màu đen để mà làm trân châu luôn á các bạn ơi. Nhưng mà Bóc vẫn còn một cục đất sét màu trắng. Và Bóc nghĩ là Bóc sẽ trộn màu đen vào với hy vọng là sẽ ra những cái cục trân châu màu đen. Cái đó chỉ là hy vọng thôi, không biết là có thành hay không. Kế tiếp thì Bóc có hai cái ly trà sữa, hai cái ly không của Kung Fu Tea. Bóc rất là thích Kung Fu Tea luôn, rất là ghiền uống trà sữa của Kung Fu luôn á. Và Bóc đã rất là tỉ mỉ nha, mở cái nắp ra như thế này nhưng mà cũng không có dám mở hết. Để một hồi nữa các bạn biết sao không? Bóc sẽ bỏ slime vào bên trong đây, xong rồi mình sẽ đậy cái miếng này lại luôn thì nó lại càng giống hơn nữa. Bởi vì khi mà mình ụp cái nắp thường vào nó cũng không có giống lắm. Nhưng mà đó là hy vọng bây giờ của Bóc thôi, chứ Bóc cũng không biết là một hồi làm ra nó có giống hay không. Cái đó Bóc đoán xem là một hồi nữa Bóc làm ra cái slime của chúng ta có giống với trà sữa hay không. Nhưng mà bây giờ thì Bóc phải mở cái nắp này ra một chút bởi vì nó khá là nhỏ, một hồi sợ bỏ slime vào thì sẽ không có được á. Bóc mở ra và cố gắng là không có cho nó bị rách một nửa thôi. Một hồi thì Bóc cũng chả biết lấy cái gì để dán lại luôn á các bạn. Nhưng mà Bóc nghĩ như vậy là được rồi. Mình trá hình. Bóc bị nghiện trà sữa của Kung Fu Tea luôn á, không có thích uống trà sữa của chỗ nào hết. Thích chỗ này thôi. Và chỉ thích một cái loại là Kung Fu Milk Tea, trà sữa Kung Fu thôi. Chứ ngoài ra thì cũng không thích cái loại nào ở trong đây hết. Ok, và bây giờ thì chúng ta đã có tất cả mọi thứ. Bây giờ thì và đã có jelly kip Bóc đã cắt sẵn ở đây để mà làm đá. Nhưng mà không biết là bỏ vào thì có thấy hay không. Hên xui đi ha. Bây giờ thì chúng ta bắt tay vào quá trình làm slime. Nhưng mà cho tới 2 cái ly này luôn á thì Bóc không biết là bỏ bao nhiêu slime là đủ đây. Chắc là hôm nay chúng ta phải xài tới 2 cúp keo. Bóc không làm đầy 2 ly này. 2 cúp keo có đủ không ta? Và Bóc làm slime lỏng nha. Bởi vì cái này là dạng như là trà sữa thì nó cũng khá là lỏng đó. Cho nên Bóc muốn làm cái slime lỏng cho nó giống với trà sữa hơn. Thì Bóc sẽ bỏ 2 cúp keo với lại 2 cúp nước. Thì Bóc nghĩ là đủ á. Nước ơi là nước đâu rồi? Nước. Tại khi nãy là Bóc không nghĩ là Bóc sẽ làm slime lỏng. Nhưng mà bây giờ Bóc nghĩ lại là trà sữa thì phải làm slime lỏng. Cho nên bây giờ Bóc đi kiếm nước. Nước đâu rồi? Bóc phải đi hứng nước rồi. Là thiếu đồ không bao giờ đủ đồ. Các bạn ơi, nước đã về từ buôn làng của chúng ta đã có nước rồi. Chúng ta sẽ cho vào trong đây 2 cúp nước. Trong cái comment á, thì bạn Thùy Dương nói rằng nên để cái màu trắng. Nhưng mà Bóc nghĩ á, là trà sữa không phải là một cái màu trắng tinh đó, mà trắng không á, thì là sữa rồi. Cho nên Bóc sẽ pha một cái màu gọi là hơi nâu vào trong đây, cho nó ra một cái màu. Bởi vì sữa khi mà mình bỏ trà vào á thì nó sẽ thành một cái màu hơi đục. Thì Bóc hy vọng là ra được cái màu đó, kiểu như là màu trà ở trong sữa đó các bạn. Hy vọng thôi. Thí dụ mà nó không ra thì nó cũng sẽ ra một cái loại trà sữa nào đó. Bởi vì có rất là nhiều loại trà sữa mà, đúng không? Bóc sẽ cho vào trong đây một ít lotion và quậy lên thôi. Bây giờ thì Bóc cũng sẽ quậy lên trước rồi sẽ cho chất kích hoạt sau. Mọi cho nó đều lên hết rồi Bóc sẽ cho chất kích hoạt. Cái này mà có cái máy đánh bông lan á, mình bỏ vô mình đánh chắc nhanh ha. Bây giờ thì Bóc sẽ bỏ chất kích hoạt vào trong đây. Cái màu nó vẫn chưa tan đó các bạn. Và Bóc đã bỏ chất kích hoạt rồi. Nhắc tới trà sữa thì Bóc nhớ tới một cái câu mà rất là nổi tiếng ở trên Facebook hồi đó. Không biết là bây giờ nó còn nổi hay không. Đó là sữa đổ vào trà hay là trà đổ vào sữa. Một cái câu là các bạn gọi là sao ta, đi cưa cẩm nhau để mà sử dụng đó. Hồi xưa thì Bóc phải đọc mấy lần thì Bóc mới hiểu cái ý nghĩa đó các bạn. Bóc cùi bắp như vậy luôn á, tin nổi không? Kiểu như ủa cái gì vậy sao mình không hiểu vậy. Tại sao sữa đổ vào trà đổ vô sữa, cái nào đổ vô trước hả? Hay là cái này hỏi công thức làm trà sữa? Thực chất là cái câu đó là gì quên rồi ta? Gì? Sữa đổ vô trà hay là trà đổ vô sữa? Em đổ anh rồi, sao anh chưa đổ em hả? Không
Không nhớ đại khái là cái câu tán tỉnh nhau đó, nhưng mà bắp cũng không có nhớ nữa. Cười bắp quá, não cá vàng nữa rồi. Bây giờ thì cố gắng mà nhồi cái cục xì lan này. Nó ra cái màu trà sữa rồi nè các bạn. Bắp không biết là lên camera nhìn nó sẽ như thế nào, nhưng mà ở bên ngoài nó dần dần ra được cái màu trà sữa rất là dễ thương rồi đây, rất là giống. Hy vọng vào một tương lai tươi sáng và tốt đẹp. Lúc nào cũng có câu đó trong kênh của Bắp hết, hy vọng vào một tương lai tươi sáng và tốt đẹp. Với lại cái câu là chúng ta là một gia đình đã chơi hết mình. Bắp lúc nào cũng làm 2 ly, một ly lớn và một ly nhỏ. Ly lớn để quay cái camera này và ly nhỏ để quay cận cảnh cho các bạn xem. 2 ly mặc dù là không giống nhau 100%, nhưng mà ít nhất thì nó cũng rất là giống nhau. Bây giờ thì nó lỏng như vậy nè các bạn, nó lỏng lẹt như vậy luôn, nhưng mà Bắp sẽ không cho thêm chất kích hoạt. Bắp sẽ cố gắng nhồi thử coi nó có đông lại hay không nha. Cho nên bây giờ thì Bắp sẽ kiên nhẫn mà nhồi mà thôi. Ôi yeah, bây giờ thì nó đã đông như vậy rồi nè. Khi nãy là nó lỏng ơi là lỏng, mà bây giờ nó đã đông như vậy rồi nè. Đúng rồi, còn về phim Barbie mà Bắp định làm thì các bạn hỏi Bắp là khi nào Bắp mới chiếu. Sẵn đây thì Bắp cũng nói luôn là bởi vì Bắp chỉ mới tính làm thôi, và tất cả mọi thứ là Bắp vẫn còn đang chuẩn bị trang phục cho mấy cái bạn ở trong cái phim của mình, và Bắp muốn thật là kỹ lưỡng, và cái nội dung phim thì nó cũng là khá là bừa. Hy vọng là các bạn sẽ ủng hộ cái phim đó của Bắp. Với lại các bạn mà không thích phim hoạt hình Barbie á, thì các bạn yên tâm đi, không phải là Bắp ngưng làm slime mà làm phim hoạt hình Barbie không đâu, mà một ngày Bắp sẽ up 2 video. Nếu mà có phim hoạt hình Barbie thì Bắp sẽ up một video làm slime và một cái video cho cái phim hoạt hình đó của mình, tức là up thêm thôi, chứ Bắp không có cắt bớt cái video làm slime của mình, cho nên các bạn yên tâm nha. Wow, rất là đã, rất là thích luôn nè các bạn ơi. Nó đã thành slime rồi. Bây giờ thì chưa có giống trà sữa, thấy cũng hơi giống trà sữa, nhưng mà các bạn biết thấy giống cái gì nhất không? Bởi vì cái tính chất của nó đặc và sền sệt như thế này á, Bắp cảm thấy nó giống với cái bánh su kem, mà cái nhân ở trong cái bánh su kem á. Bởi vì Bắp có làm bánh su kem ăn rồi, và cái nhân của nó, cái kem ở trong cái bánh su kem á, nhìn nó giống cái màu như thế này nè, với lại cái chất của nó cũng sền sệt như thế này. Lại thèm bánh su kem nữa rồi, là nghĩ tới đồ ăn nữa rồi, thật không thể tưởng tượng nổi. Bây giờ thì kiểu như là nó đã thành slime nhưng mà nó vẫn còn dính tay. Bắp dồi thử coi nó có bớt dính tay hay không. Bây giờ thì Bắp đã đổ cái cục slime của chúng ta ra bàn cho các bạn xem, để xem là đã được chưa nha. Nó như vậy nè các bạn, nó vẫn còn hơi dính tay á. Nếu mà là như vậy thì không dính tay lắm, nó cũng không có dính bàn nữa. Không biết như vậy đã được chưa ta, hay là mình nên làm đặc hơn một chút nữa cho thêm một ít chất kích hoạt. Bởi vì khi mà poke thì nó vẫn còn hơi dính tay Bắp một chút, cho nên Bắp sẽ cho một ít chất kích hoạt nữa. Một hồi á mình cất vô hũ lâu ngày thì thế nào nó cũng chảy ra, giống như cái cục slime lỏng mà hôm bữa mình đã coi á, những cái bộ sưu tập slime của Bắp đó, thế nào thì nó cũng sẽ chảy ra một chút. Hôm nay thì cứ làm hơi đặc đi, cảm thấy nó giống trà sữa chưa các bạn? chưa bỏ vô ly mà rồi nó hết dính rồi. Đảo các bạn ơi, cái cục slime này mập đảo quá à. Thôi bây giờ thì bỏ nó qua một bên đi. Không biết là có đủ cho 2 ly hay không đi trời. Bắp sợ không đủ bởi vì cái ly này khá là to. Bây giờ thì Bắp sẽ làm chân trâu. Đây là cục đất sét trắng tươi. Trời ơi nhìn đẹp quá đi. Bắp rất là thích đất sét Nhật Cây Xô. Trời ơi cực kỳ thích luôn, thật là kỳ diệu. Cảm ơn Tạo Hóa đã tạo ra cục đất sét Cây Xô này. Chơi rất là đã. Không phải là Tạo Hóa mà cảm ơn cái người tạo ra cục đất sét này chứ. Bắp sẽ chỉ các bạn nhìn đi, thật hả? Ồ mà lấy ra được mà. Hành quá, không có dính các bạn ơi. Bởi vì cái hộp này cái dạng như là cái giấy trơn á, nó không có dính. Trời ơi, làm phú hồn chim én à. Bởi vì chỉ để ở dưới đáy cho mình thấy những cái cục đó, vậy mình dốc vòng cái này cho mình thấy thôi, cho nên mình không có cần xài nhiều quá nhiều cái đất sét. Bây giờ thì sẽ cho màu đen nha. Nhìn nó khá là ghê á các bạn à. Sợ là nó dính tay của Bắp và mình rửa thì nó không ra thôi. Ồ mà không biết nó có trộn màu, nó có hòa vào nhau hay không ấy chứ. Nhưng mà cái cục đất sét này chơi cũng rất là thích, rất là đã. Hy vọng là trộn một hồi nó ra cái màu đen nhiều.
một chút. Chắc là bắp sẽ cho thêm một ít màu đen nữa. Cái màu này nó cũng còn chưa có đen lắm, nó hơi giống như là màu xám rồi, chứ nó không còn là màu đen nữa các bạn. Nó ra màu xám. Trời ơi, bởi vì cái cục đất sét của mình màu trắng trộn vào màu đen nó rất là khó ra màu, cho nên bắp cho một nùi màu đen vô đây luôn. Ra màu đen nha, ra màu chân trâu nha. Trời ơi, cái gì vậy? Nhưng mà bắp thích cái cục đất sét. Trời ơi, trời kinh khủng quá các bạn ơi. Hình như là bắp có cảm giác là cái màu á, nó vô cái đất sét này, nó làm cho cái cục đất sét này nó chảy ra đó. Rồi bây giờ kiểu là thảm họa đó rồi các bạn ơi. Hồi bữa thì có cái cục đất sét màu đen thì lại không có làm. Bây giờ thì không có đất sét màu đen, lấy cái đất sét màu trắng pha cái màu đen vô, bây giờ nó ra như vậy. À đúng rồi, bây giờ thì bắp sẽ lấy một ít cái đất sét màu đen đó bắp trộn vào trong đây, với hy vọng là nó sẽ làm cho cái cục đất sét này của mình nó bớt chảy ra, với lại nó làm cho cái đất sét này nó cứng hơn một chút. Ghê quá đi, ghê quá đi, ghê quá đi. Ta-da, đây là cái cục đất sét đen thùi lùi mà hôm bữa chúng ta làm. Bây giờ nó như thế này nè các bạn. À cái này là slamber chứ, tại sao lại nói là cục đất sét, nhưng mà nó đen thùi lùi như thế này đây. Bắp sẽ lấy ra một ít đất sét trộn vào trong đây. Chẳng lẽ hôm nay chúng ta thất bại ngay từ cái dòng làm chân trâu sao? Bởi vì nhưng mà không sao, thất bại cũng không sao các bạn. Có nhiều người uống trà sữa đâu uống chân trâu đâu. Kiểu giờ bây giờ mình chơi ăn gian luôn, chơi ăn gian luôn. Bây giờ thì cái bàn tay của bắp và cái bàn của bắp nó cũng tay quay như nhau. Cái màu của nó thì nó cũng không có được đen muôn, nhưng mà không sao các bạn nhỉ. Cứ chấp nhận đi. Bây giờ nó thành cái màu như thế này thì cũng tạm chấp nhận ha các bạn ha. Nó không có được đen thui như cái cục chân trâu, nhưng mà ít nhất thì nó cũng hơi đen. Bây giờ thì bắp sẽ dò lại thành những cái cục chân trâu nhỏ nhỏ. Các bạn ơi, sau 7.000 năm tu luyện thì bắp đã luyện ra được bấy nhiêu đây tiên đơn. Tiên dược, đây là thần dược. Đây là thần dược có thể trường sinh bất tử. Trời, đúng là con mắt to hơn cái bụng. Ủa cái này đâu phải ăn đâu mà nói là con mắt to hơn cái bụng. Nói chung là một cục chà bá lưỡi như thế này, nhưng mà chỉ có xài bấy nhiêu đây thôi. Đây lại rớt ở đâu nữa rồi. Tìm ra rồi. Bởi vì đây là tiên đơn rất là quý hiếm cho nên chúng ta phải tìm lại. Bây giờ là cái quá trình quét trong đói. Đó là chúng ta sẽ bỏ slime vào trong cái ly này. Đây là cái slime của chúng ta. Bây giờ thì nó rất là đẹp rồi đây. Bác sẽ bỏ vào trong cái ly này một cái lớp slime. Bác làm cái ly bự trước. Ủa, mình phải bỏ vào trong đây một ít ở dưới đáy chứ đúng không? Bởi vì cái chân trâu nó sẽ quyện vào trong cái trà sữa của mình, nên để một mớ ở dưới đáy đi. Đó. Sau đó chúng ta sẽ bỏ trà sữa vào bên trong đây. Sau đó thì mình sẽ để ở bên hông đây cho nó thấy thôi. Có ra cái gì hay không đây? Tại vì thường chân trâu nó nằm ở dưới đây đúng không? Lên trên mặt nữa thì sẽ không còn chân trâu nữa, mà sẽ là trà sữa không. Có vẻ như là nó cũng khá là giống rồi nè các bạn ơi. Hơi giống rồi nha. bác sẽ chỗ nào mà thiếu chân trâu á thì mình sẽ nhét vào. Chỉ cần vòng ở cái thành này thấy một ít chân trâu là được rồi. Thấy bóng dáng thấp thoáng của những viên chân trâu, của những viên trà sữa. Rồi bác nghĩ là bấy nhiêu đó chân trâu là được rồi. Bây giờ thì bác sẽ cho slime vào bên trong cái ly này, đầy ly luôn. Sau đó là đá thì cũng sẽ để vòng ở đây cho thấy đá thôi, chứ cũng không có phải là bỏ đầy. Trời ơi các bạn ơi, có vẻ như là cái ly chân trâu của mình nhìn rất là ngon, rất là hấp rừng. Bỏ cái gel liquid này vào bên trong nó rất giống như đá luôn á các bạn, giống hệt như đá luôn á, thiệt là vi diệu. Bây giờ á thì chết rồi. Còn cái ống hút làm sao mà mình chọc vào bên trong đây? Tại khi nãy bác tính là bỏ ống hút vô trước. Chọc vào được, chọc vào trong cái ly nước của mình được luôn. Bây giờ thì làm sao mà bắp dán lại cái này đây, lấy slime dán nó dính không ta? Dính các bạn ơi, dùng slime dính. Nó dính vào slime, đỡ quá. Trời ơi, thật là vi diệu. Thích quá các bạn ơi, giống y hệt luôn. Giống y hệt với một ly trà sữa luôn này các bạn. Wow, thiệt là không ngờ. Đây là cái ly lớn, và một hồi thì bác sĩ lấy ra chơi cho mọi người xem nhé. Bây giờ thì bác sẽ làm cái ly nhỏ.
Bây giờ thì bắp sẽ dọn dẹp hiện trường. Các bạn ơi, cái ly nhỏ này bây giờ cái slime kiểu như là nó chảy xuống, nhìn cực kỳ giống với trà sữa. Nhưng mà cái ly này á, có một số cái chân trâu nó chảy màu xuống á các bạn. Cho nên nếu mà các bạn muốn làm xong mà đi lừa ai đó thì hãy bưng đi lừa liền. Chứ đừng có để một hồi lâu quá thì cái chân trâu của mình nó sẽ chỉ cái màu ra. Đây. Rất là giống với trà sữa hen, cầm ở ngoài giống lắm các bạn. Bởi vì bắp vừa mới đem đi lừa cháu của bắp và cháu của bắp không có phát hiện ra. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng mở cái này ra chơi nha. Các bạn nhìn nè, trà sữa trang ở bên ngoài. Rút cái ống hút ra cũng là cả một quá trình đó. Ở bên trong cái ống hút này rất là nhiều slime nè các bạn. Tại hồi nãy mình chọt cái ống hút vào bên trong á, có rất là nhiều slime ở trong đây. Đây, bác sẽ lấy slime ra và chơi nha. Nhìn rất là giống, rất là vui. Rồi, xong rồi, cái ly này là đã hết tác dụng. Bây giờ thì đây là cái đống bùi nhùi, cái đống trà sữa của chúng ta. Trong đây vừa có chân trâu nè, vừa có gì đó, đất sét nè ha, vừa có cục bóp ra bong bóng nè các bạn, vừa có cục mút. Chơi cũng vui lắm các bạn. Bóp mấy cái cục đất sét này nó cũng vui. Rồi đất sét bắt đầu nó quyện vào trong cái slime rồi nè. Cái màu của đất sét bắt đầu nó quyện vào trong cái slime rồi. Đây là cái đá của cục. Nó xịt bong bóng ra. Và một hồi nữa thì bác sẽ quay cận cảnh cho các bạn xem. Cái đó nó rất là vui, chơi rất là vui, rất là đã luôn. Cái này thì nó quyện vào nhau thì mình ra một cái chất slime khá là ngộ. Cái bé Bắp ơi, cái bé Bắp có thấy Bắp làm có giống hay không? Bắp cảm thấy là khá là giống với lại trà sữa đó. Bởi vì khi nãy thì Bắp đã đem đi lừa được cháu của Bắp. Chỉ là không có quay video lại, không có quay lại được cái cảnh đó cho các bạn xem. Rồi bây giờ thì Bắp sẽ để cái cục slime này qua một bên và lấy cái ly này để mà là quay cận cảnh cho các bạn xem nha. Cảm ơn bạn Thùy Dương Phạm đã gợi ý cho Bắp làm cái slime này. Nó thành công ngoài mong đợi và Trích chơi rất là thích. Bắp hy vọng là đại gia đình của mình thích cái video này. Và cảm ơn các bạn rất nhiều, đặc biệt là các bé Bắp đã luôn luôn quan tâm và ủng hộ tất cả các video của Bắp nha. Bây giờ thì bye bye các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video kế nha. Các bạn đừng bỏ quên cái video mà Bắp sẽ quay cận cảnh cái ly slime này cho các bạn xem. Khi mà trộn thì nó nhìn cận cảnh sẽ như thế nào nha. Các bạn ơi, đây là video cận cảnh cái ly trà sữa của chúng ta. Cái ly hồi nãy đó nó đầy slime hơn thì nhìn nó giống hơn, nhưng mà ở dưới cái phần chân trâu thì nó không được giống lắm. Nhưng mà cái ly này của mình á, nó cũng rất là giống đây này các bạn ha. Cái phần chân trâu nó rất là đặc ở dưới đây. Nhưng mà nếu mà các bạn để lâu quá thì cái cục chân trâu nó sẽ ra màu đen. Đây, và cái màu á là ra cái màu trà sữa luôn. Cái màu mà sữa mà có trà thì nó ra cái màu hơi dịu dịu như thế này, rất là thích luôn. Và khi mà chúng ta để như thế này và để trên bàn thì đố ai biết được cái này là một cái ly slime. Và cái phần đá thì nhìn cũng rất là giống, thật nhìn thì rất là giống. Bây giờ thì chúng ta sẽ lấy ra chơi nha. Đây. Cái cách mà lấy ra thì cũng khá là kinh dị. Tôi sẽ lấy cái ống hút ra. Sau đó thì sẽ kéo hết cái slime ra bên ngoài. Bây giờ thì chúng ta không có cần cái ly này nữa, bởi vì khi nãy thì mình phải nhẹ nhàng. Bây giờ thì hai cái ly này là mình đã xài xong rồi. Lấy hết cái slime ở bên trong ra. Có vẻ như là nó dính vào trong ly rất là nhiều. Lấy ra, chịu khó lấy ra thì nó cũng được đó. Nhưng mà Bắp thì đang muốn làm cho thật là nhanh để cho các bạn xem. Cho nên thôi kệ đi, chúng ta chơi cái này trước nha. Đây là bên trong cái ruột cái ly trà sữa của chúng ta. Nó là slime lỏng cho nên kéo quá thì nó không đi rồi. Nó cũng hơi đi thôi. Bởi vì cái màu đen á, cái chân trâu á các bạn, nó là cái slime
Đó là cái slamber nó tạo thành cái chất kích dính cho cái này, cho nên cái này thì nó khá như là dai hơn cái cục hồi nãy và cái màu nó đậm hơn cái cục hồi nãy. Đây là những cái cục đây, cái cục này các bạn nhìn nè, sao nó ít bong bóng vậy ta? Cái cục hồi nãy hả? Bóc làm nó ra bong bóng nhiều lắm, cái này không ra bong bóng luôn. Ủa sao kỳ vậy? Why small? Nó ra bong bóng nè. Thử cái cục này nha, nó ra thành một cái màu khá là ngộ. Thì bắp sẽ và cái này thì nó có một cái độ dai dai nhất định rồi nè. Bây giờ thì bắp sẽ để cái cục cũ vào trong đây luôn nha, cho nó nhiều cho các bạn xem luôn. Cái cục khi nãy của chúng ta chơi rất là thích luôn các bạn ơi, rất là đã luôn. Bây giờ thì bắp đã có một cái cục xanh rất là ngộ như thế này đây. Chơi rất là clicky. Nó xịt ra bong bóng nè. Đó, bóp cái ra bong bóng. Hồi nãy nó ra một cái mà 5-6 cái bong bóng đẹp lắm. Mà hồi nãy tới giờ bóp muốn kiếm để mà khoe với các bạn thì lại không có. Trời, bực mình quá. Và đây á, là cái này á, là cái ống hút mà hồi nãy bóp chọt vô trong cái slam, ở trong đây nó dính rất là nhiều slam luôn á các bạn. Bây giờ thì làm sao để lấy slam ra để bóp nặng ra nha, coi nó ra không nha. Nặng mà kéo từ từ nó cũng ra nè. Hết rồi. Hết rồi. Thế là chúng ta đã lấy ra được sạch cái slime rồi. Yeah. Và đó là video của ngày hôm nay. Các bạn có thích cái slime ngày hôm nay của chúng ta làm không? Bắp cảm thấy nó chơi rất là vui. Cái bé Bắp ơi, nếu cái bé Bắp có yêu cầu Bắp làm cái slime gì thì hãy comment bên dưới cho Bắp biết nha. Trời ơi, clicky chơi đã quá các bạn ơi. Nếu mà các bạn muốn Bắp làm thêm slime nào thì hãy comment cho Bắp biết nha. Và bye bye các bạn, và hẹn gặp lại các bạn ở video kế nha.